Sau đó là mình ép thêm cái phần mà mình gọi là button stand, tức là cái phần giao quy vào, đúng không? So this dotted line is your center front. This measurement from here to here. Now, people been asking how wide this should be. For me showing you today, I've made mine 0.5, but it really depends on the size of your button that you use. So if you use a 2 centimeter button, you would make this gap, say 3 centimeter. So it always changes. It's never a specific number. Ở đây thì rất nhiều bạn hỏi là cái lượng giao quy này mình sẽ ra bao nhiêu phân. Thì thông thường thì ví dụ như là với cô, cái sản phẩm áo sơ mi cô thì cô lấy là 1,5 cm chẳng hạn. Nhưng mà thực ra là cái đấy nó tùy thuộc rất là lớn vào cái độ to của cái khuy mà các bạn sử dụng. Ví dụ như cái khuy của các bạn là đường kính là 2 cm chẳng hạn, thì như vậy là cái lượng giao quy đấy mình sẽ phải lấy ra khoảng độ, tức là phải trên như thế, phải khoảng 3 cm để đảm bảo là cái khuy của mình nó sẽ nằm ở trong cái áo, thì nó không bị trồm ra phía ngoài. So once you've decided the size of your button stand, so I'll just draw it to Như show vậy đầu you. tiên là các bạn sẽ phải xác định là cái độ lớn của cái giao quy là bao nhiêu. Okay, so for instance, I might make this 0.5. Ví dụ như ở đây lượng giao quy cô lấy là 1,5 phân chẳng hạn. Okay, Mình sẽ được cái đường chấm gạch đấy. I want it 0.5 on this side as well. And this means that when I sew my buttons, they will go to the middle. Như vậy là cái khuy của mình là sẽ nằm chính ở cái đường giữa đấy, đúng không ạ? Đường center front đấy. Okay, you then want to trace off or remeasure this gap and this gap. So what I've done here is like this. Các bạn sẽ vẽ cái nẹp của cái áo, nó sẽ là nằm hai bên mép của nẹp nó sẽ đối xứng giữa cái đường center front nhá, thành hai cái đường chấm gạch kia kìa, các bạn hình dung ra không ạ? Đây sẽ là cái nẹp và tí nữa thì mình sẽ tracing cái phần nẹp đấy ra. So the stage I haven't got onto with you guys yet is seam allowance. And whatever you make in a garment, you always put seam allowance and you sew on the original line, and then this becomes the seam which folds back. So you should have done this with Miss Reen already. Have you done seams? Các bạn đã biết cái lượng đường may chưa nhỉ? Gọi là seam allowance ấy, cô Uyên, Yeah. lớp cô Uyên cô đã hướng dẫn rồi đúng không ạ? Như vậy là tất cả các cái chi tiết sản phẩm của mình khi mà hoàn thiện thì đều phải có cái lượng dư đường may ra phía bên ngoài. Cái đường mà vẽ liền nét liền đây thì chính là cái đường mà mình sẽ may, đúng không ạ? Cái đường mà các chi tiết sẽ may với nhau bằng cái đường đấy. Thế còn ngoài ra nó phải có một cái lượng dư đường may ở phía bên ngoài nữa. Thì ở này là trong lớp cô Uyên thì các bạn đã được học rồi. So you trace off your new button stand so it's separate. So you still have your button stand drawn in on your center front, and then you trace it off so you've got a separate piece as well. Như vậy là ở đây nhá, mình sẽ có hai lớp cái button stand của mình, tức là cái nẹp của mình nó sẽ có hai lớp, đúng không ạ? Một lớp thì nó nằm ở liền với cả thân áo rồi, và một cái lớp ở phía trên nữa là mình đã tracing ra cái miếng này. If I was making a garment, I would trace this off twice, and the reason why is I would keep this original one as my interfacing, and interfacing normally stops the garment from stretching or just to make it a little bit more robust. So I would use the first one as my interfacing pattern. Thông thường khi mà cô mà tracing cái phần nẹp này ra thì thường là cô sẽ tracing hai miếng giấy luôn, bởi vì làm sao bao giờ cái nẹp của mình thì nó sẽ một miếng mà tracing ra đấy thì sẽ sử dụng để làm cái pattern cho cái phần make của áo, bởi vì là cái make đối với cái nẹp áo này thì nó thường là người ta sẽ dán một lớp make ở trong để đảm bảo cái độ cứng và độ phẳng của cái nẹp. My second one, I would put seam allowance on, and that would become my pattern piece. Thế còn cái mảnh thứ hai thì mình sẽ thêm đường may vào xung quanh, và cái mảnh có đường may đấy thì sẽ là cái nẹp áo ở bên ngoài. Các bạn hình dung ra không ạ? And you can sew this either two ways, okay? So you can sew this so that the two wrong sides together first, okay? So you sew down your seam allowance and turn it to the front. Như vậy mình sẽ có hai cách để may. Đầu tiên là mình sẽ úp hai cái mặt trái vào nhau trước, đúng không ạ? Và mình may một đường may, sau đó là mình sẽ lộn cái nẹp ra như cô đang làm đây. Lộn ra phía trước. Okay, so it would flip over like this, and then you would also press this under. Sau cuối cùng là mình là cái mép nẹp kia lại. And then you would top stitch. Và sau đó các bạn may diễu lên trên. Down here, okay? Các bạn hình dung ra không ạ? Now when I do this, I always make. Can you say again, because they said that they can Okay. get the idea. So let me open this. Cô nói lại một lần nữa để cho các bạn dễ hiểu nhá.
So going back to the beginning, you trace around your front. It's okay, just for Oh, this bit. Yeah, Okay. just for study. So if I was sewing, if this was my seam allowance on my bodice, Các bạn nhìn thấy cái phần gập kia nhá, cái cô gập mép kia chính là cái phần đường may của cái phần thân áo. Các bạn hiểu chưa ạ? I would sew my two pieces together. Mình sẽ may hai cái chi tiết này vào nhau nhá. Đầu tiên là sẽ may theo cái đường này trước, cái đường mà chỗ móng tay của cô chỉ này. Các bạn hiểu chưa ạ? Mình may một đường ở đấy. So you'd have your 1 centimeter stitch. Một đường 1 cm, đường may 1 cm. Sau đó các bạn sẽ gập vào. Then fold back to the front, so all your stitches inside. Gập ra mặt phải của thân trước như thế này. Hình dung ra chưa ạ? Như vậy là cái đường may đấy của mình đã được kín rồi nhá. Bây giờ chỉ còn cái đường may phía mép bên này thôi đúng không? Press it. And then your extra seam allowance at the end. Sau đó các bạn sẽ là theo cái đường may bên này. You would sew. Some people make this double. I always think it's too bulky when you're doing your buttonholes. Okay. And then you would top stitch Sau đó các bạn close sẽ to may the giữa ở edge. cái đường đấy là nó sẽ kín lại. After Tet, I'm going to bring some shirts in to show you exactly what I mean. Khi nào mà các bạn làm cái áo sơ mi thì cô sẽ chỉ cho để các bạn hình dung rõ hơn. Okay. And then you would mark on your buttons where Sau you đó các bạn want sẽ it. đánh dấu vị trí các cái khuy mà mình sẽ khâu ở trên cái nẹp này. The other way of doing this Một cách thứ is just hai the nữa. reverse. Okay. So the other way is by putting your two right sides together first, Các bạn đặt hai cái mặt phải úp vào nhau như thế này. stitch down it, May theo đường này. and then bringing everything round. Sau đó các bạn sẽ quay lật vào phía trong. Cái này ngược cái kia là cái nẹp nó sẽ nổi lên trên thân trước đúng không? Còn cái nẹp này là nó sẽ nằm ở đằng sau. Okay. And then you would do your top stitching on the other side. Được chưa ạ? So you're left with a Sau đó more là các bạn có sharper thể front. diễu may diễu lên trên cái phần thân trước này. Okay, so number 6, the way I showed you, would leave it like this. Okay. So people do this two ways to do their button stand. Đấy, như vậy là sẽ có hai cách để mình may cái nẹp này. Cái nẹp giao khuy này. So what I want you to do for number 6 is I want you to create your seam allowance around your shirt and then showing me your two patterns, one for your interfacing and one for your button stand with your seam allowance. Như vậy cái bài tập của các bạn đối với cái công việc của bạn đối với cái bài tập thứ 6 này nhá, là các bạn sẽ phải làm gì? Thứ nhất là đối với cái phần thân áo là các bạn phải ra đường may xung quanh của phần thân áo. Được chưa ạ? Thế còn thứ hai là phải có hai cái button, một cái button là cho cái button của nẹp đã có đường may và một cái button là cái mếch của cái nẹp là không có đường may, đúng không ạ? Các bạn hiểu không ạ? Lúc cô nói là khi tracing ra cái phần nẹp thì mình tracing ra hai chi tiết luôn đúng không? Một chi tiết là mình giữ nguyên thì mình sẽ làm là cái phần mếch, còn một chi tiết nữa thì mình ra đường may xung quanh thì sẽ là cái phần nẹp. Chị làm ra vải luôn ạ? Không làm ra giấy. May quá. Không, nó đúng bằng cái kia khi mà chưa có đường may. Okay, so your second one. Everything you do with pattern cutting is normally quite repetitive. So once you've got it the first time, it starts to become easier. Các bạn nhớ là tất nhiên là những cái này thì là kiến thức mới, lần nào mình làm mình cũng sẽ cảm thấy là chưa hiểu, nhưng mà mình làm qua một lần đầu tiên rồi thì mình sẽ hiểu nó dễ hơn. So yet again, trace off my center front, close my dart, whatever you have to do first. And then again, I decide my button stand. So like I said earlier, I want my button stand to be 0.5. I do this 3 times and I'm going to show you the reason why. Một cái bài nữa nhá, đầu tiên là các bạn cũng sẽ sao đúng như là cái phần thân áo ra, đóng cái chiếc ở trên vai lại và mở nó xuống sườn, đúng không ạ? Thế sau đó thì từ cái đường center front là cái đường này nhá, thì các bạn lấy ra đây là 1,5 cm, được chưa ạ? Và 1,5 cm thì được chia đều thành 3 đường, mỗi đường cách nhau 0,5 như thế này. Thì nữa cô sẽ nói cho các bạn biết là tại sao cô làm như vậy. Once I've done that, I put my seam allowance around the whole thing. Sau đó các bạn thêm đường may ra xung quanh của cái áo này. Now what happens here is obviously with fabric you'll press this. So if I show you, I press back so I have my original center front again. Sau đó các bạn là theo cái đường này, các bạn sẽ có lại cái đường center front ban đầu của nó. I then press along my second line so it's almost like a concertina. Sau đó các bạn là theo đường thứ hai. Okay, so it's always going to go back to your center front. I then press again along my center front. Okay, so what you're going to end up with is a space like this that you would
sew your buttons on here, the opposite side would be the opposite side would be like how you've done this one, okay? And then what happens is your buttons would be sewn down it, and they would go through your buttonholes, which will be on this side. Trong trường hợp này là mình sẽ làm cái nẹp, người ta gọi là cái nẹp dấu khuy đấy, các bạn có hiểu không ạ? Nghĩa là cái ở đây nhá, thì mình sẽ không phải là khâu khuy vào cái mặt ngoài này, mà mình sẽ thùa khuyết và khâu khuy vào cái mặt trong này, bạn hình dung ạ? Và khi mà mình thùa khuyết ở đây thì mình sẽ cài sang cái nẹp bên này, thì cái khuyết của mình đã bị cái lớp ngoài nó che đi, và cái này gọi là cái nẹp dấu khuy. Okay, so this would be your left side, this would be your right side. Your buttons would be here, your buttonholes would be here, and you would put together. Okay, so your buttons would come through and it would become concealed. Như vậy là đối với cái thân bên kia ấy, thì các bạn hình dung nhá, là nó cũng sẽ như vậy, và nó sẽ khâu khuy ở một cái là sẽ khâu khuy, một cái là sẽ thùa khuyết, đúng không ạ? Và khi mà cài thì nó sẽ giấu vào được cái nẹp ở phía bên trên để che đi. And obviously you would have pressed back so that your seam allowance was tucked in. So the aim is you want to create a garment that the inside is just as beautiful as the outside. So you rarely leave a raw edge, and if you did, you would overlock it. So you guys use the overlocker yet? Yeah? Okay, so you never see a garment where it's just raw edge. You're always neaten it off somehow. Okay, so for shirts, I always put a seam allowance and tuck it under so it's nice and clean. Ở đây thì thông thường cô có nói rằng là khi mà mình may một cái sản phẩm chất lượng ấy, thì mặt trong và mặt ngoài của nó đều phải sạch sẽ và đẹp như là nhau. Bình thường là mình có thể là mình dùng cái đường vắt sổ, đúng không, để đảm bảo là cái mép vải nó kín và nó không bị sổ. Thế nhưng mà trong những cái trường hợp này là mình còn có thể là mình sẽ cuốn kín cái đường may ở phía trong để mình may diễu, để giấu cái đường may đi, thì cái mép này nó cũng rất là sạch sẽ. Okay, you understand? All right, so I'm going to give you 10-minute break because I've bombarded